Right. Today we have another topics of system, I call it. Và ngày hôm nay chúng ta có một cái chủ đề nữa của một cái hệ thống. I used to want to say that we got to treat a lot of what we do in our life like a system. Và như là tôi đã nói rằng là chúng ta cần phải đối xử với những cái gì mà chúng ta làm ở trong cuộc sống như là những cái hệ thống. Because once you have system, Bởi vì là một khi mà các bạn có hệ thống, you can move it around. thì các bạn có thể là di chuyển nó. When I say move it around means that when you have a system, you have a process. Có nghĩa rằng khi mà tôi nói như thế có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi mà bạn có hệ thống có nghĩa là bạn có quy trình. So when you have a process, Và khi mà bạn có cái quy trình, you know how it starts and where it ends. thì bạn cũng biết được rằng là nó bắt nguồn như thế nào và nó kết thúc như thế nào. So that if you try it yourself, Và nếu mà bạn thử nó ở chính bản thân bạn, you can bring it to another person. bạn có thể là đem về cho cả người khác nữa. And because there is a process in it and there are steps in it, Và bởi vì là nó có cái quy trình ở đó, nó có từng bước một ở đó, it's easier for you to explain to these persons that you are talking to. thì nó dễ dàng hơn cho bạn để có thể là giải thích với cái người mà bạn đang nói chuyện. It allows you to be able to, if the persons apply or if a person's going to apply, it also helps you to train and talk to the person. Và cái người đấy nếu mà người ta áp dụng thì nó cũng dễ dàng hơn cho bạn để có thể là nói chuyện với họ, hoặc là nó cũng dễ dàng hơn để bạn đào tạo họ nữa. You know what I always tell people? Bạn có biết rằng là tôi luôn nói với mọi người cái gì không? And I don't know whether you agree with me or not. Tôi cũng không biết rằng là bạn có đồng ý với tôi hay là không. Very often you go to a speech or to a seminars and so on. Và thường ấy là các bạn sẽ đi đến những cái hội thảo, đi đến những cái cuộc diễn thuyết. And you get motivated, that's good. Và bạn được truyền cảm hứng, bạn được tạo động lực thì cái điều đấy nó tốt. And of course there are many ways to get motivated. Và tất nhiên là có rất là nhiều cách để có thể là được tạo động lực. We have gone into some many seminars. Chúng ta đã từng đi tới rất là nhiều những cái hội thảo. It applied to me too. Nó cũng áp dụng với chính bản thân tôi nữa. You know, like I share with you that I do have got people that comes to me and ask me question like, Ken, if you are the organizers of a big seminars, Và có những cái người đi đến và nói với tôi rằng là Ken là nếu bạn là cái ban tổ chức của một cái hội thảo lớn. you know there are a lot of speakers where they speak to us. Rất là nhiều những cái người diễn giả khi mà người ta nói chuyện với chúng ta, They don't understand a lot of our culture. người ta không có hiểu về cái văn hóa của chúng ta nhiều. And most of the time they share with us things that cannot be applicable. Và có thể là bạn có thể nhận ra được rằng hầu hết ý, là những cái gì người ta chia sẻ với chúng ta nó không thể nào mà nó áp dụng được ở trong tình huống của mình. So in the end, most of them comes in with what we call the entertainment. Thế nên chúng ta mới gọi đó, nhiều khi chúng ta chỉ gọi là những cái giải trí mà thôi. They make you do a lot of things to make sure that you get excited, huh? Người ta làm rất là nhiều thứ để có thể đảm bảo rằng là bạn có được cái sự hào hứng. Of course, they'll make you laugh and they'll make you cry. Tất nhiên là họ cũng làm cho bạn khóc, làm cho bạn cười. Yeah, that's normal. Cái điều đấy là bình thường. And that's normally what we do in a seminar if we want to motivate a person. Thì đấy là những cái gì mà thường làm ở trong những cái buổi hội thảo khi mà người ta muốn khiến cho các bạn được tạo động lực. On the other side of it, Ở bên mặt khác, I always say this. tôi luôn luôn nói như thế này. Training, if it's a training. Đào tạo ấy, nếu mà nó là đào tạo. Training without a system. Đào tạo mà không có cái hệ thống. It's an entertainment show. Thì nó như là những cái show giải trí thôi. Do you agree with me? Bạn có đồng ý với tôi hay là không? If you agree with me, give me a high five. Và nếu mà đồng ý với tôi thì high five với tôi. Remember, training without a system is basically an entertainment show. Do you agree or not? Hãy nhớ rằng là đào tạo ấy mà không có cái hệ thống thì nó chỉ như là những cái show giải trí mà thôi. Các bạn có đồng ý với tôi hay không? Because if you are really going to learn something, you need to bring away something for you to apply, isn't it? Bởi vì rằng là các bạn học về cái gì thì chắc chắn rằng các bạn muốn rằng cái đấy có thể áp dụng được với bạn, phải không? So today we're going to talk another systems. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta lại đi đến một cái hệ thống khác. It's a big number 3 today. Nó là cái số 3 lớn ngày hôm nay. The three methods, three ways to build an attitude in you. Là 3 cái cách để có thể xây dựng cái thái độ ở trong bạn. Now I used to say that, you know, that attitude is everything everyone knows. Và tôi thường nói rằng là cái thái độ ấy là cái tất cả mọi người chúng ta đều biết rồi. So sometimes we keep
asking ourselves, Thế nên là nhiều khi chúng ta hỏi bản thân mình, what exactly attitude is thái độ about? ấy chính xác nó là cái gì vậy? Can you share with me what do you think is the meaning to you as in the words attitude? Vậy thì bạn có thể chia sẻ với tôi rằng là bạn nghĩ như thế nào về cái từ thái độ hay không? It is so important. Cái đấy nó cực kỳ là quan trọng. How do you define attitude? Các bạn xác định là cái thái độ nó là cái gì? Can you share with me in the comments chat? Liệu rằng các bạn có thể chia sẻ với tôi nó là cái gì hay không? What is attitude? Thái độ ở đây nó là gì? Think about it. Hãy thử nghĩ về điều đấy. Because attitude, they say that it's everything. Bởi vì là chúng ta thường hay nói rằng là thái độ là tất cả. Yes, attitude is the way we respond to situations. Đúng That's vậy. good. Một số người nói rằng cái thái độ là cái cách mà chúng ta biểu hiện với tình huống. That sounds like EQ, the way we respond to situations. Thì nếu mà nói rằng là cái cách mà chúng ta phản hồi với cái tình huống ấy, thì nó gần như là cái EQ của chúng ta. The way we deal with problem. Và cái cách mà chúng ta giải quyết vấn đề. Yes, problem solving is very important skill today. Đúng vậy, cái ngày nay cái kỹ năng giải quyết vấn đề cực kỳ là quan trọng ngày nay. Now, of course, I read English. Attitude is the way we respond to situation in our life. That's good. That's good. The behavior, yeah, all right. Một số người nói rằng đấy là cái cách cư xử. So now the next question is then, what makes up an attitude? Vậy thì sau khi mà trả lời cái câu hỏi đấy rồi thì hãy trả lời cho tôi một câu hỏi nữa, đó chính là cái gì nó sẽ làm nên cái thái độ? We know that attitude has got a big impact in our life. Và chúng ta đều biết được rằng cái thái độ ấy nó có một cái ảnh hưởng cực kỳ lớn ở trong cái cuộc sống của mình. So if attitude has got such a big impact in our life, vậy thì nếu mà thái độ nó có cái ảnh hưởng lớn ở trong cuộc sống của mình, so is there a science to it? liệu rằng là nó có cái nghệ thuật ở đằng sau nó hay không? Is there something that I can bring away to be able to understand better? Liệu rằng là nó có cái khoa học ở đằng sau cái thái độ hay không, để từ đó là tôi có thể hiểu hơn về thái độ? Yeah, there are mindsets, there are values and beliefs and so on. Và đúng vậy, một số người nói rằng về thái độ, một số người nói rằng là về những cái nhân cách, về cái tính cách, về những cái giá trị. Very good. Yes, good. All of us got to start thinking about what it means about the word attitudes. Vậy thì đầu tiên tất cả chúng ta đều phải biết được rằng chúng ta cần phải hiểu được rằng là cái thái độ đấy nó là cái gì. Yes, you are right. Life isn't about what happened to you. Vậy thì cái cuộc sống ấy nó không phải là những cái gì, nó về những cái điều nó xảy đến với bạn. It is the way we respond to it. Mà là cái cách mà chúng ta phản hồi với nó. So it is true that the way we respond to a situation, to people, to a problem, to a challenge in our life. Vậy thì đấy nó cũng là đúng khi mà chúng ta nói rằng đấy là cái cách mà chúng ta phản hồi với tình huống, phản hồi với những cái thách thức, phản hồi với những cái gì xảy ra trong cuộc sống. Will be the most important and critical factors to success. Agree? Nó sẽ là cái nhân tố quan trọng nhất để có thể khiến chúng ta trở nên thành công. Các bạn có đồng ý với tôi hay là không? So remember, life is not what happened to us. Và vậy thì hãy nhớ rằng là cái cuộc sống ấy nó không phải là những cái gì nó xảy đến với chúng ta. Example, Ví dụ, COVID situation. ví dụ như cái tình hình Covid chẳng hạn. We can't stop COVID situation, right? Chúng ta không thể nào mà chúng ta dừng cái Covid được. It is how we respond to it. Mà là cái cách mà chúng ta phản hồi với cái tình huống đấy nó như thế nào. And I'm happy that all of us here respond to it by getting together every morning 5:30. Và tôi cực kỳ là vui bởi vì là tất cả các bạn ở đây chúng ta đều phản hồi với tình huống bằng cái cách là chúng ta cùng với nhau, chúng ta thức dậy vào 5:30 mỗi To sáng. find a way to become better in responding to it. Để có thể là tìm một cái cách tốt hơn để có thể là phản hồi với nó. So now we are dealing with this word called response. Vậy thì bây giờ chúng ta đang sử dụng một cái từ gọi là cái từ phản ứng. And that is the reason why we need to know that before you have a response. Vậy thì đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần phải biết được rằng là ở đằng sau cái phản ứng, there will be an attitude. nó là cái thái độ. Yeah, there will be a mindset, right? Nó là cái tư duy. So yesterday we spoke about the mindset. Và ngày hôm qua chúng ta nói về cái tư duy. So there is a saying that comes like this, that you might have a right mindset. Có một cái câu nói rằng là bạn có thể có một cái tư duy đúng. You show me that you are very positive. Bạn cho tôi thấy rằng là bạn cực kỳ là tích cực. But
your attitude is really wrong. Nhưng mà cái thái độ của bạn nó rất là sai. So you have a right attitude but a wrong mindset. Nhưng vậy thì bạn có thể thấy rằng là mình có cái thái độ đúng nhưng mà cái tư duy sai. Or have a right mindset and a wrong attitude. Hoặc là mình có cái tư duy đúng nhưng mà mình có cái thái độ sai. So, oh my God, it's so complicated. Thì mình mới cảm thấy rằng ôi trời ơi, sao mà nó lại But phức tạp đến như thế. But what is important is that you know that there's a mindset. Nhưng mà cái điều gì xảy ra ở đây đó chính là các bạn biết được rằng là nó có cái tư duy. After a person has a certain mindset. Và các bạn biết được rằng là sau khi mà cái người đấy người ta có một cái tư duy nhất định. And mindset is a very straightforward thing. Thì cái tư duy nó là một cái điều cực kỳ là đơn giản thẳng thắn. It's either you want to have a grow mindset, you want to grow, rằng là liệu là bạn muốn có một cái tư duy nó phát triển, or you are wanting to have a mindset that yeah, don't care, no? hay là bạn có một cái tư duy rằng là không có quan tâm, or you wanted to have a mindset that you want to keep your life simple. hay là bạn muốn có một cái tư duy mà mình giữ cho cái cuộc sống của mình nó đơn giản thôi. So it's a choice that we all made, Thế right? nên là đấy là những cái sự lựa chọn mà chúng ta đưa ra. So I always says that success is never by chance. Thế nên là tôi luôn luôn nói rằng là cái sự thành công ấy nó không bao giờ là tình cờ cả. It's by the choice that we make. Nó là cái sự lựa chọn mà chúng ta đưa ra. And when we make a choice, Và khi mà chúng ta đưa ra sự lựa chọn, every day we remind ourselves. mỗi ngày chúng ta đều nhắc nhở bản thân. And it becomes a habit. Và nó trở thành một cái thói quen. And that's how we set our mind for growth. Thì đấy là cái cách mà chúng ta thiết lập cái tư duy của chúng ta để có thể phát triển. And that's what we call mindset. Thì đấy là lý do tại sao mà chúng ta gọi nó là tư duy. Do you have a mindset of being positive? That's a mindset, right? Liệu rằng bạn có cái tư duy trở nên tích cực hay không thì đấy là một cái tư duy. Or you have a mindset that's always negative. Hay là bạn có một cái tư duy mà nó luôn tiêu cực. If you have a positive mindset, you look up today every day and you wake up and you feel wonderful that you want to go for life. Và ví dụ như là bạn có một cái tư duy tích cực rằng bạn thức dậy mỗi buổi sáng và bạn cảm thấy tuyệt vời, bạn muốn làm một cái thứ gì đó. If you don't have a negative mindset, nhưng mà nếu mà bạn có một cái tư duy tiêu cực, every day you feel sad. Mỗi ngày thì bạn đều cảm thấy buồn. You feel angry. Bạn cảm thấy rất là giận dữ. You keep asking why life are so unfair to me. Và bạn cứ liên tục hỏi rằng là tại sao cuộc sống nó lại đối xử với tôi không công bằng như thế. So mindset is how we set our mind. Vậy thì cái tư duy nó là cái cách mà chúng ta thiết lập cái tâm trí của chúng ta. Now, what is then attitude? Vậy thì sau đó cái thái độ nó là cái gì? I always want to look at attitude as more like a process. Và tôi sẽ muốn nhìn vào cái thái độ nó giống như kiểu là một cái quy trình hơn. And what is a process of a mindset of an attitude? Rằng là đâu là cái tư duy của một cái thái độ? I'll break it into 3 parts. Tôi sẽ chia nó ra làm 3 phần. The first one is what I call the personality. Và cái đầu tiên ấy là cái mà tôi gọi là cái nhân cách. What is personality? Vậy thì cái nhân cách ở đây nó là cái gì? The second one is your character. Và cái thứ hai đó chính là cái tính cách. And the third one is your objective. Và cái thứ ba đó chính là cái mục tiêu. So you just look at these 3 words that are commonly used among us. Vậy thì bạn hãy nhìn vào 3 cái từ này mà chúng ta hay sử dụng ở xung quanh chúng ta. When you look at a personality, khi mà mình nhìn vào một cái nhân cách của một cái người, personality is something a little bit more obvious. Cái nhân cách ấy thì thường ấy nó sẽ dễ thấy hơn. For example, the persons work very hard. Ví dụ như là cái người này làm việc cực kỳ là chăm chỉ. The persons are driven by money. Cái người này được thúc đẩy bởi tiền. The persons that got ego. Cái người này người ta có cái tôi. The persons behave in a certain way. Cái người này người ta có một số những cái cách cái hành xử nhất định that affects him emotionally. Mà nói một cách về cảm xúc thì là nó ảnh hưởng đến anh ấy. Irritates him. Nó sẽ thúc đẩy anh ấy. So what irritates us every day to do certain things? Vậy thì cái điều gì ấy, nó thúc đẩy chúng ta mỗi ngày để chúng ta làm những cái điều nhất định? That is almost like the persons in them. We call it the personality. Thì đấy nó hình thành nên cái con người trong chúng ta và chúng ta gọi cái đấy nó là cái nhân cách. The character. Và bên cạnh đó cái tính cách. Okay, when you talk about Ken, what is your character? Vậy thì khi mà bạn nói rằng là Ken cái tính cách của bạn nó là cái gì? When I look at you, khi mà tôi nhìn vào bạn,
And if you do a certain things, I say your character is so good. Và khi mà bạn làm một cái thứ gì đó nhất định ấy, thì tôi nói rằng là cái tính cách của bạn nó tốt. So you realize the character is a little bit deeper. Vậy thì bạn mới nhận ra một điều rằng là cái tính cách ấy thì nó có cái gì đấy nó sâu hơn. We call a man of character. Và chúng ta gọi nó, đó chính là cái tính cách. What is a man of character? You see, a man of character means a lot, right? Vậy thì cái điều này nó có nghĩa là gì? And the next thing is that are you a person that is very focused to moving forward in your life? Vậy thì bên cạnh đó, đâu là cái mục tiêu mà các bạn hướng tới ở trong cuộc sống? Or are you one person that you know that you take one step forward, 3 steps backward, huh? Hay là bạn là một cái người mà bạn tiến 3 bước lên thì bạn đi 4 bước, bạn tiến 2 bước lên thì bạn đi 3 bước xuống. This is particularly very applicable for people that doesn't know what they want to do. Every time they move forward and then they say okay, wrong, and then they move 3 steps backward. Thế nên là đây nó dành cho những cái người mà người ta không biết là người ta cần phải làm gì. Nhiều khi là người ta cứ ok, người ta tiến lên khoảng vài bước, sau đó là người ta mới cảm thấy rằng nó không đúng rồi thì lại tiến lại. So we say that do you have a directions in life? Thế nên là nhiều khi chúng ta nói rằng là liệu bạn có một cái định hướng ở trong cuộc sống hay không? Are you a goal-driven person? Liệu rằng bạn có phải là một cái người mà được thúc đẩy bởi mục tiêu hay không? Are you dealing with things very objectively? Liệu rằng là bạn có xử lý tất cả mọi thứ nó theo cái mục đích của mình hay không? Nó theo cái cách khách quan hay không? So I uses 3 different steps to make up an attitude model. Vậy thì tôi đã chia cái thái độ ra thành 3 cái phần như thế này. Now, the next question is the same thing that I'm going to ask you. Vậy thì cái câu hỏi tiếp theo là cái câu hỏi tương tự mà tôi sẽ hỏi bạn. Attitudes are feelings. Cái thái độ ấy nó là cái cảm giác. Attitudes are beliefs. Cái thái độ nó là cái niềm tin. So you realize this, there's a feeling is very much like your personality, you know. Vậy thì các bạn mới nhận thấy một điều rằng là cái cảm giác ở đây nó gần như cái nhân cách của bạn. The next thing is that your beliefs. Và cái tiếp theo đó chính là cái niềm tin. And that largely determine a person that will perceive the environment. Và nó sẽ phần lớn quyết định cái cách mà mọi người nhìn nhận về cái môi trường của họ. And this will eventually call the attitudes that leads to a certain behaviors. Và những cái đấy nó sẽ được gọi là một cái thái độ, và những cái thái độ đấy nó sẽ dẫn đến một số những cái hành vi và hành động nhất định. And action. Và một số hành vi và hành động nhất định. So when you put in your objective. Vậy thì khi mà bạn đặt vào cái mục tiêu của bạn. You are always now creating an energy for you to move forward. Thì nó sẽ tạo ra cái năng lượng cho bạn để có thể là tiến lên. So we all are leaders. Vậy thì tất cả chúng ta đều là leader. In our actions. Ở trong cái hành động của chúng ta. In our feeling. Ở trong những cái cảm xúc của chúng ta. When we talk about action, we talk about objective, right? Khi mà chúng ta nói về cái mục tiêu đấy là có nghĩa rằng là khi mà chúng ta nói về hành động hay là chúng ta cần phải nói về cái mục tiêu. In every action, we always wanted an outcome. Và khi mà nói về cái hành động hay là chúng ta luôn luôn muốn có cái đầu ra mà. Our feeling. Có nghĩa rằng là những cái cảm xúc của chúng ta. What makes us wanting to do something? Đâu là cái điều mà khiến chúng ta làm cái gì đó? Our mood. Cái tâm trạng của chúng ta. That will determine the actions, the feelings, and the mood of other people. Và nó sẽ quyết định rằng là cái tâm trạng cũng như là những cái cảm xúc của chúng ta đối với người khác. So remember that as if we are leaders. Vậy thì hãy nhớ rằng nếu mà chúng ta là cái người leader. Everything that goes into us. Tất cả những cái gì mà nó đi đến trong chúng ta. Everything about attitude in us. Tất cả những cái gì nó về cái thái độ ở trong chúng ta. Will always affect the people around us. Thì nó luôn luôn là nó ảnh hưởng đến những cái người ở xung quanh chúng ta. So it is even more important when we talk about leadership. Thế nên là nó còn quan trọng hơn khi mà chúng ta nói về cái kỹ năng lãnh đạo. Because in this program we are talking about business, right? Bởi vì là ở trong cái chương trình này chúng ta nói về kinh doanh mà. We are talking about increasing your organizational productivities. Chúng ta nói về cái cách mà chúng ta tăng cái hiệu suất lên. If you want to increase your organizational productivity, first we got to increase ours.
to start with. Vậy thì nếu mà chúng ta muốn tăng cái hiệu suất của tổ chức của chúng ta lên thì đầu tiên chúng ta phải tăng được của bản thân mình trước đã. So leadership usually starts with ourselves. Vậy thì thường ấy là cái lãnh đạo nó luôn luôn bắt nguồn từ bản thân mình trước. Because everything that we do, you affect the people around us. Bởi vì tất cả những cái thứ gì mà mình làm ấy nó sẽ ảnh hưởng đến những cái người mà xung quanh mình. And in short, our attitude will affect the people around us. Và nói một cách cuối cùng ấy là những cái thái độ của chúng ta nó sẽ ảnh hưởng đến những cái người mà ở xung quanh chúng ta. So that is the reason why we need to put that system in us. Thì đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần đặt lên cái hệ thống ở trong mình. So since we are talking about the personality, the characters, and the objective. Vậy thì bởi vì là chúng ta nói về những cái nhân cách, tính cách và cái mục tiêu. Let's get to personality. Vậy thì hãy cùng đi vào cái đầu tiên. So, what do you mean by a personality of a person? Vậy thì khi mà bạn nói về cái nhân cách này là các bạn nói về cái gì? What irritates you to do a certain thing every morning? Đâu là cái mà nó thúc đẩy các bạn để làm một số cái mỗi sáng? Sometimes we ask ourselves. Nhiều khi mình hỏi bản thân mình. You know that you see people begging on the street Và for money, mình nhìn nhiều khi mình nhìn thấy là có những cái người mà đi ra ngoài đường có thể kiếm tiền. You think people likes to go on the street to beg for money? Bạn có nghĩ rằng là người ta thích đi ra ngoài kia và người ta ăn xin, người ta kiếm tiền như thế không? Why would they need to put all their ego, pride, everything away? Tại sao người ta lại phải bỏ tất cả những cái tôi của họ? Tại sao người ta lại phải bỏ tất cả những cái mà sĩ diện của họ để có thể là đi ăn xin như thế? And go on the street and beg for money. Mà đi ra ngoài đường, đi ra ngoài kia và ăn xin. You know that when I started my careers in sales, bạn biết không, khi mà tôi bắt đầu cái sự nghiệp của tôi trong bán hàng, everybody told me, Ken, you are not a salesman caliber. You cannot talk very well, Và tất cả mọi người đều nói với tôi rằng là Ken à, bạn không phải là một cái người mà theo cái kiểu bán hàng tốt, bạn đâu có nói tốt đâu. And I realized that a lot of my friends didn't want to support me because they think that if I go into insurance, I will never make it. Và tôi mới cảm thấy rằng là rất là nhiều những cái người bạn của tôi, người ta không có hỗ trợ tôi, bởi vì là khi mà tôi đi vào trong bảo hiểm ấy, người ta không có hỗ trợ, người ta không nghĩ là tôi có thể làm được. I was desperate. Và cái lúc đấy tôi cực kỳ là tuyệt vọng. When I wake up in the morning, khi mà tôi thức dậy vào mỗi buổi sáng, I say that if I can get a sales, và tôi nói rằng nếu mà tôi có thể có cái đơn hàng, how am I going to be answerable to my mother? thì nếu mà tôi không có như thế thì tôi trả lời với mẹ của tôi như thế nào? I give up a sales engineering job. Tôi bỏ cái công việc bán hàng kỹ sư của tôi. I go into a career that is a business. Nobody pays me. I got to work for it every day. Mà tôi chọn một cái sự nghiệp rằng là tôi phải bán hàng, không có ai trả cho tôi cả, tôi phải làm việc để đạt được. So what do I do? Vậy thì tôi làm cái gì? I go on the street. Tôi đi ra ngoài đường. I ask people that I see to buy insurance from me. Và tôi hỏi người ta, những cái người mà tôi nhìn thấy là tôi hỏi họ mua bảo hiểm từ tôi. As I go door to door, Và tôi đi từng nhà một. people see me, Người ta nhìn thấy tôi. they close the door. Nhiều khi người ta còn đóng cửa lại. And sometimes when I go on the street and ask people and talk to people, Và nhiều khi tôi đi ra cái ngoài kia, tôi đi ra ngoài đường, tôi nói chuyện they'll với tell họ. me like this, like this. Người tôi nói chuyện với họ và tôi nói chuyện và sau đó là người ta đuổi tôi đi, người ta còn vẫy tay, xua tay đi. Do I like it? Liệu rằng tôi có thích cái điều đấy hay không? No, nobody likes it. Không có ai thích cái điều đấy cả. So what drives me to do this? Vậy thì đâu là cái điều mà nó thúc đẩy tôi làm cái đấy? What drives a person to wants to do certain things? Vậy thì đâu là cái thứ mà thúc đẩy người ta để muốn làm một cái điều gì đấy? As far as I'm concerned, Thì miễn là tôi lo lắng về cái điều đấy, is what I call the emotional needs driver. thì tôi mới nhận ra một điều rằng là cái đấy nó là cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. What is the needs that drives you crazy? You know? Đâu là những cái nhu cầu nó thúc đẩy các bạn làm việc? For example, my case is I need to survive. I need to get money back. Vậy thì ở trong cái trường hợp của tôi đó chính là tôi cần phải sống sót, tôi cần phải sinh tồn, tôi cần phải có được tiền. And the other thing is that there's this other motivation in me. Và có một cái điều khác, đó chính là có được một cái động lực ở bên trong tôi. I want to become a millionaire. Tôi muốn trở thành triệu phú. I want to show people that I can do it. Tôi muốn nói với người ta rằng là tôi có thể làm được. I want to make my parents proud. Tôi muốn là khiến cho ba mẹ của tôi tự hào. So I was so crazy Thế nên là tôi cực kỳ là điên about cuồng. becoming a millionaire. It's an ego thing. Để có thể là trở thành cái triệu phú, đấy là một cái gì đó nó thuộc về cái tôi nữa. So
the reality is this. Vậy thì cái thực tế nó là như thế này. If it's not for the millionaire that I'm chasing, Nếu mà không phải là tôi đặt ra cái mục tiêu trở thành triệu phú I will not be able to provide. thì tôi không thể nào mà tôi làm được như thế. If this guy begging on the street, Nếu mà cái anh này anh ấy đi ra ngoài đường ăn xin, he can't get some money. nếu mà không có thể kiếm được tiền Maybe he cannot bring milk powder back to the babies. thì có thể là anh ấy không có thể là kiếm được tiền về cho gia đình để có thể ăn uống. So my personality was that I would wake up early in the morning. I'll go on the street. I'll knock door to door just to look for somebody to listen to me. Vậy thì những cái này nó ở trong tôi, nhân cách ở trong tôi đó chính là tôi đi ra ngoài kia, tôi gõ cửa từng nhà, tôi đi từng người một để có thể là tìm kiếm một ai đó nói chuyện với tôi. And I wanted to break it down for you all to think about it. Và tôi muốn chia nó ra để cho các bạn nghĩ về cái điều đó. And we often got to ask ourselves where we are now. Và thường chúng ta cần phải hỏi bản thân rằng là chúng ta đang ở đâu. Are we aligned with our life? Liệu rằng là chúng ta có đang thật sự là căn chỉnh với cái cuộc sống của mình. And look at all those people on the street. Và hãy thử nghĩ vào những cái người mà ở ngoài kia, ở ngoài đường đi. What are the needs? What do they need to do all these things? Và đâu là cái nhu cầu của họ khi mà họ làm tất cả những cái thứ đó. And it is usually the first level of needs. Và thường ấy sẽ có những cái nhu cầu đầu tiên của cái nhu cầu đầu tiên của chúng ta. It is always survival need, Đó right? chính là luôn luôn là cái nhu cầu về sinh tồn. We need to be able to survive first. Chúng ta cần phải sống sót trước, And chúng to ta cần phải sinh tồn trước. And to survive, what do we need? Và để mà sinh tồn thì chúng ta cần cái gì? Money, right? Đó chính là tiền, phải không? Would you agree with me? It's money. Vậy thì liệu các bạn có thể là đồng ý với tôi rằng là để mà sinh tồn thì chúng ta cần tiền hay không? So the most basic needs of life is to survive, is to have money to survive. Vậy thì cái đầu tiên, cái quan trọng nhất là chúng ta cần phải có tiền để có thể sống sót. Yes, you all agree. That is important, huh? Và các bạn đồng ý với tôi thì cái điều đấy cực kỳ là quan trọng. Because you know why? Bởi vì bạn biết tại sao không? Sometimes I meet people, huh? Nhiều khi là tôi cần người. I see him very poor, no? He's very poor, no? I can tell. Nhiều khi là một số mình nhìn thấy rằng là cái anh này anh rất là nghèo, mình có thể nhìn thấy được. And when he's applying for job, Và sau khi đó thì anh ấy đi để anh ấy muốn ứng tuyển cái công việc. and it's not my style to do sales. Và khi mà nói chuyện với anh ấy nói với tôi rằng là cái này không phải là cái kiểu của tôi, không phải là cái phong cách của tôi để bán hàng đâu. So I said, then what else you want to do? You cannot get money. Vậy thì tôi mới nói rằng là nếu mà bạn không bán hàng, bạn không kiếm tiền thì bạn muốn làm cái gì? So to me is that these are people, they are not very, they don't understand what they need to do. Vậy thì đối với bản thân tôi thì những cái người này, người ta không có hiểu rằng là người ta cần cái gì, người ta muốn cái gì. And I used to think, Và tôi thường nghĩ như thế này. and I speak about it. Tôi cũng hay nói về nó nữa. People that start off in life, Những cái người mà người ta bắt đầu ở trong cuộc sống, people that are in financial trouble, cái người mà người ta có vấn đề về tài chính, and people that are not interested in money, hoặc là những cái người mà người ta không có hứng thú với tiền, and they are starting off in life. và người ta bắt đầu ở trong cuộc sống, Very difficult for them to do sales or to start a business. cực kỳ là khó cho họ để có thể là bán hàng hay Or là to become, để có thể là bắt nguồn kinh doanh, or to become a leader, hoặc là để có thể trở thành cái người leader. because they are not being very realistic with themselves. Bởi vì là chính bản thân họ cũng không thực tế với bản thân mình. They allow their ego. Người ta để cho cái tôi ở bên trong họ. You know, how can you tell me that you don't need money when you are so poor? Thế nên là nhiều người nói với tôi rằng là chúng ta không có cần tiền. So usually when I look at these sort of people, Thế nên là nhiều người nói với tôi rằng là người ta không cần tiền. I would never Kể cả là khi mà người ta cực kỳ là nghèo. I would never recruit these sort of people. Thế nên là khi mà tôi nhìn vào những cái người này ấy, thì Because tôi không bao giờ tuyển những cái người này. To me, it's a waste of time. Bởi vì đối với bản thân tôi nó là tốn thời gian lắm. Unless he's willing to change and listen. Trừ khi là anh ấy sẵn sàng lắng nghe và sẵn sàng thay So đổi. remember that first thing first is really about survival. Vậy thì hãy nhớ rằng đầu tiên nên nó luôn luôn là cái mà chúng ta cần phải sinh tồn trước. I wake up in the morning. Chúng ta thức dậy vào buổi sáng. I need to bring in business. Tôi cần phải đem về những cái kinh doanh. Because I need to survive. Bởi vì tôi cần phải sống sót. I need to have money to survive. Tôi cần phải có được tiền để có thể sinh tồn. Then once I be able to get the survival needs. Vậy thì đầu tiên là tôi cần phải có cái nhu cầu I got sinh tồn enough. này. I got enough money. I take care of everybody. I take care of myself first. Và khi mà tôi có đủ tiền thì tôi
chăm sóc được cho bản thân, tôi chăm sóc được cho gia đình. I deal with the basic needs. Và tôi có thể là xử lý một số những cái nhu cầu cơ bản. Then I move on to provide security. Và sau đó là tôi chuyển đến để tôi có thể là cung cấp được cái sự an toàn. Now every month I've got money to make sure that we got food, we got house to stay, we are being secure. Và sau đó là tôi nhận thấy một điều rằng là bây giờ là tôi đến một cái cấp bậc là tôi có đồ ăn, tôi có nhà để tôi có thể là cảm thấy an toàn rồi. So now I've got peace of mind. Và bây giờ tôi cảm thấy bình yên ở trong tâm hồn rồi. Because my family has got everything that is needed. Bởi vì là gia đình của tôi đã có tất cả những cái thứ mà cần rồi. And every month my family will receive some money. Và thường ấy, gia đình của tôi nếu mà nhận được tiền về, then we got money to pay the house, the food, everything now. thì bây giờ chúng ta có tiền để có thể là trả cho những cái ngôi nhà, trả cho đồ ăn rồi. So the next level is what we call security, Vậy right? thì cái cấp bậc tiếp theo ấy là cái mà chúng ta gọi là sự an toàn. Then the next one is what? Vậy thì cái tiếp theo nó gọi là cái gì? Love. Đó chính là tình yêu. There's a saying that goes, Có một cái câu nói như thế này: no money, no honey. Yeah? không có tiền thì không có tình. That's true, Thì right? cái câu đấy nói đến nó cũng đúng. Most of marriages break down because they don't have money. Rất là nhiều những cái gia đình người ta bị tan vỡ bởi vì là người ta không có tiền. And that's really true. Và cái điều đấy nó rất là đúng. And when I have enough money in my business, Vậy thì khi mà tôi có đủ cái tiền ở trong cái business của tôi, now I can bring my parents to a tour. và bây giờ tôi có thể là đem ba mẹ của tôi đi du lịch, I can bring my family to Australia every day, every year. hoặc là tôi có thể là đem gia đình của tôi đi đến Úc du lịch mỗi năm. And that's about love, right? Thì đấy là về cái cung cấp cái tình yêu. Now you got more money to provide love. Bây giờ các bạn có nhiều tiền hơn để có thể là cung cấp cái tình yêu. So you realize this. Vậy thì bạn mới nhận ra cái điều này. These three levels of needs, Ba cái cấp bậc này của cái nhu cầu, the 1 to 3, từ cái 1 cho đến cái 3, we are often driven by the needs for money. thường ấy là chúng ta được thúc đẩy bởi cái nhu cầu là tiền bạc. So it is just makes sense. Cái điều đấy nó thực sự là nó có lý. You link to doing a startup. Các bạn hãy thử liên kết về cái việc là mình làm khởi nghiệp xem, làm When you startup xem. start a business, Khi mà mình bắt đầu kinh doanh, you need to get revenue, ma. mình cần phải có được cái doanh thu mà. To do what? Để làm gì? To make sure that you maintain your products, you maintain some fixed cost. Để có thể đảm bảo rằng là bạn có thể là duy trì được cái sản phẩm, duy trì được những cái chi phí cố định. And of course, the people that join you, Và tất nhiên là những cái người mà tham dự cùng với bạn, they will never feel secure yet. và người ta chưa có cảm thấy là an toàn lắm. Because startup, you need to survive to start with, right? Bởi vì là khởi nghiệp ấy thì đầu tiên các bạn cần phải sinh tồn để bắt đầu mà. So when a startup make money, Vậy thì khi mà startup ấy bắt đầu kiếm được tiền so rồi, as an employee, you feel, wow, you know, my boss can bring in money now. I'm very, very comfortable and safe. và ok, bây giờ mình cảm thấy rằng là bây giờ là cái người ông chủ, là mình có thể kiếm được tiền về rồi, mình cảm thấy là thoải mái hơn một chút, mình có thể là mình cảm thấy an toàn hơn một chút rồi. Well, then the company make a lot more money. Vậy thì sau đó là công ty kiếm được nhiều tiền hơn. Wow, my boss give me a bonus, man. Cái người ông chủ của tôi còn thậm chí còn đưa cho tôi tiền thưởng nữa. Wow, buy me a computer. Và ông chủ của tôi còn mua cho tôi cái máy tính nữa. So this is what happened. We say, wow, I really like this boss. Và mình mới cảm thấy rằng ôi, tôi thích cái người ông chủ này quá. So this is the same thing that happens to any startup or any business. Vậy thì cái điều này nó cũng tương tự, nó xảy ra với bất cứ cái startup nào, nó xảy ra với bất cứ doanh nghiệp nào. Yeah. So this is our emotional needs driver. Vậy thì đây chính là những cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc của chúng ta. The feeling. Những cái cảm xúc. The feeling, that's the emotions. Thì đấy là những cái mà chúng ta nói là cái cảm xúc. The needs that drives our feeling every day. Những cái nhu cầu mà nó thúc đẩy cái cảm xúc của chúng ta mỗi ngày. And force us to do something right and something wrong. Mà nó bắt buộc chúng ta để làm cái gì đó đúng và có thể là cái gì đó sai. So once you reach the level of what we call the financial needs. Vậy thì khi mà chúng ta đạt được đến một cái level của cái mà chúng ta gọi là cái nhu cầu về tài chính. When you're able to provide love to your company, for example. Khi mà bạn có thể là cung cấp được cái tình yêu cho cái công ty của bạn, được cái sự yêu mến. So the next level is that you want recognition. Và sau đó là các bạn cần được cái sự công nhận. You want to make sure, hey, you all must appreciate me, Và các bạn cần phải đảm bảo rằng là, bạn cần phải tôn trọng, bạn cần phải đánh giá cao tôi. Because I give you bonus, I give you everything. No. Bởi vì là tôi đưa cho bạn tiền thưởng, tôi đưa cho bạn tất cả mọi thứ. So you know that the recognition, the needs for recognition. Vậy thì bạn mới nhận ra một điều rằng là cái nhu cầu của cái sự công nhận. And there's two very important needs that we
every leaders and sales organization or business got to think about. Vậy thì sẽ có một số những cái nhu cầu mà những cái người bán hàng cũng như là những cái người làm kinh doanh cần phải nghĩ về. We use this as a strategy to drive sales productivity. Chúng ta thường là sử dụng những cái chiến lược như thế này để có thể là thúc đẩy những cái doanh số bán hàng. One is money. Đầu tiên ấy đó chính là tiền. I realized that when the top salespersons have money already, Đầu tiên ấy là tôi nói rằng là những cái người bán hàng hàng đầu ấy, người ta cần phải có tiền đầu And- tiên đã. they are your top salesperson. Người ta là những cái người bán hàng hàng đầu của bạn. They don't care about money because they know how to make money. Người ta không có quan tâm đến tiền bởi vì là người ta biết cách người ta kiếm được tiền. The next thing is how to give them what we call the ego needs. Vậy thì cái tiếp theo mà họ cần là gì? Đó chính là phải đưa cho họ được cái nhu cầu về cái tôi. So of course, like my friend one day see me after, wow, he saw my picture in a newspaper, no? Vậy thì hay giống như kiểu là người bạn của tôi ấy, thì một ngày nào đó anh ấy nhìn thấy cái bức tranh của anh ấy ở trên báo. $1 million producers, Là cái người mà có thể bán hàng được hàng triệu đô. top directors. Cái người bán những cái người giám đốc hàng đầu. Wow, they cut the newspaper and send it to me, you know? Và sau đó là anh ấy mới cắt cái tờ báo đấy ra, cắt cái ảnh đấy ra và gửi cho tôi. Then suddenly my neighbor say, Ken, you never make it. Và đột nhiên là cái người hàng xóm của tôi nói rằng là tôi không thể nào mà làm được đâu. Well, look at me, yeah? Và anh ấy nhìn vào tôi. Wow, I say, Ken, Anh ấy nói rằng you are good. I never think that you can make it. những cái người mà trước đây ấy, nói rằng là tôi không làm được ấy, thì lúc đó So, thì khi mà tôi làm được, tôi được công nhận như thế rồi thì người ta mới nhìn vào tôi, người ta nói rằng Ken là bạn làm được, bạn giỏi lắm. so to me, yes. Vậy thì đối với bản thân tôi, khi mà tôi đạt được như thế là đối với tôi là tôi cảm thấy yes, tôi tự nói với bản thân mình I make it. tôi làm được rồi. People recognize me. I feel good now. Người ta công nhận tôi rồi. My mother will go to market every day and say, hey, this is my son. No, you know, he become $1 million producers, huh? Và ví dụ như là những cái tên của tôi nếu mà ở trên báo như thế, ở trên những cái được công nhận như thế thì mẹ của tôi đem đến và nói với mọi người rằng là ê, đây là con trai của tôi, nó được như thế này, nó làm được thế này đây. So when my staff, you know that you go to McDonald's and every service like Starbucks and all. Vậy thì bạn biết không, khi mà đi đến những cái McDonald's hoặc là đi đến Starbucks, One of the strategy to appreciate worker, một trong những cái chiến lược để có thể là đánh giá cao những cái người nhân viên, good performer, đó chính là có cái màn thể hiện tốt. is to put their picture somewhere. Đó chính là bạn có thể thấy rằng là một số những cái người đấy, người ta để vinh danh những cái người làm việc tốt ấy, thì người ta sẽ đặt cái bức tranh của người nhân viên ở đấy And recognize them. và công nhận họ. When they recognize them, they feel good after they work very hard. Khi mà người ta được công nhận thì người ta cảm thấy cực kỳ là tốt, bởi vì là người ta làm việc chăm chỉ mà. So their feeling is good. Thế nên là cái cảm xúc của người ta tốt. When the feeling is good, they feel that wow, you know. Và khi mà người ta cảm thấy tốt ấy, thì người ta cảm thấy rằng wow. And so the next thing is that once the persons have got recognition, Vậy thì cái điều tiếp theo đó chính là khi mà người ta có cái sự công nhận rồi. I used to have this strategy. Yeah? Tôi thường ấy có cái chiến lược này. Whenever I speak around the world, Khi mà tôi đi diễn thuyết ở trên thế giới, I will use my top producers. tôi sẽ sử dụng những cái người mà bán hàng hàng đầu của I say you tôi. follow me. Và tôi nói với họ rằng là ê, đi với tôi. So I say you speak 10 minutes, huh? Và tôi nói rằng là đây, bạn nói 10 phút nha. So in front of 100 people, I bring in, okay, come, top producer, come to the stage and talk to everyone. Và ở trên trước mặt rất là nhiều người và tôi đưa cái anh ấy lên, tôi nói rằng là đây là cái người bán hàng hàng đầu của tôi. Share Cái with- anh này, anh ấy sẽ nói chuyện với các bạn. Share with them how you make it. Ê, nói với họ rằng là bạn làm được như thế nào đi. Wow, the top producers go up to the stage. Và sau đó cái người bán hàng đấy là đi lên sân khấu. And he go up there and talk about his success. Anh ấy đi lên đấy, anh ấy nói về cái thành công của anh ấy. So he now feel that, wow, I can influence people. I got the power. Bây giờ anh ấy cảm thấy rằng là wow, tôi có thể là có được sức ảnh hưởng với người khác rồi. Tôi có cái gọi là sức mạnh rồi. You see, the powers to change people. Vậy thì bạn thấy đây, cái sức mạnh để có thể là thay đổi người khác. And once you be able to recognize, and you see, this is a very big strategy to drive top producers. Vậy thì đây chính là những cái chiến lược cực kỳ quan trọng để có thể là thúc đẩy những cái người bán hàng mà người ta đã bán hàng được đỉnh cao rồi. Recognize them. Đầu tiên ấy là hãy công nhận họ. Let them know that you have a power to affect other people too. Và bên cạnh đó để cho họ thấy rằng là họ có cái sức mạnh để có thể ảnh hưởng đến người khác nữa. Because you are successful. Bởi vì là bạn thành công rồi. So the persons feel good, huh? Thế nên là cái người đấy người ta cảm thấy tốt. So that's how we drive top Thì producers. đấy là cái cách, những cái chiến lược mà chúng ta thúc đẩy những cái người bán hàng.
hàng đầu. So our incentive strategy is always designed between money and ego. Vậy thì hãy nhớ rằng những cái chiến lược mà chúng ta thiết kế, những cái chính sách về phần thưởng ấy, nó luôn luôn là được thiết kế dựa trên tiền hoặc là dựa trên cái tôi. So when a person's past these two stages, Khi mà một cái người nào đó người ta đi qua hai cái giai đoạn này rồi, the last stage is usually when a person's achieved in life. vậy thì cái giai đoạn cuối cùng đó chính là khi mà cái người đấy người ta đạt được ở trong cuộc sống rồi. They'll tell you that enough. Người ta nói với bạn rằng đủ rồi. It's time for me to relax. Bây giờ là cái khoảng thời gian cho tôi để là thư giãn. I go to the mountain and become farmer. Tôi đi lên núi và tôi trở thành cái người nông dân. Or I serve the religion. Hoặc là tôi đi phục vụ những cái tôn giáo. Alright, or you do a lot of community work. Hoặc là chúng ta làm một số những công việc cộng đồng. So because they already done it, make it and done it. Bởi vì là người ta đã làm được rồi, người ta đã xong những cái kia rồi. So they are looking something else in their life. Thế nên là người ta đi tìm những cái gì đấy nó khác biệt. Needs, sống của họ. their needs are different now. Những cái nhu cầu của người ta cực kỳ là nó They khác. feel that if they help the community, Người ta cảm thấy rằng là bây giờ nếu mà người ta giúp cộng đồng, they give the money to help other people. người ta đưa tiền để có thể là giúp được người khác. In return, they feel good. Ngược lại thì họ cảm thấy tốt. And ladies and gentlemen, Và thưa quý vị và các bạn, this is what we call the ego needs. thì đây là những cái gì mà chúng ta gọi là những cái nhu cầu về cái tôi. So we got to understand this. Vậy thì chúng ta cần phải hiểu được cái điều này. In life, we are driven by these 6 level of needs. Cái cuộc sống của chúng ta ấy, nó được thúc đẩy bởi 6 cái cấp bậc này của cái nhu cầu. Of course, this is what some of you would have studied in school called the Maslow theory, hierarchies of needs. Và tất nhiên là đây là những cái gì mà các bạn được học ở trường, các bạn gọi là cái tháp nhu cầu Maslow, những cái cấp bậc của cái nhu cầu. Which makes very good sense to us, right? Mà những cái này nó cực kỳ là nó có lý, chúng ta cảm thấy nó rất là đúng. So sometimes we got to check ourselves. Thế nên là nhiều khi chúng ta cần phải hỏi bản thân mình. Where are you now? Liệu rằng là các bạn đang ở đâu? Am I in a survival stage? Liệu rằng tôi đang ở cái cấp bậc về sinh tồn? For example, I choose to do startup about 2 years ago. Ví dụ như là tôi chấp nhận rằng là tôi khởi nghiệp lại 2 năm về trước. My mind has got to go down to survival. If not, I'll never make it in startup. Thì cái việc của tôi là tôi chọn là tôi trở về cái cấp bậc đầu tiên là tôi phải sinh tồn, bởi vì nếu mà tôi không có cái thái độ như thế này thì tôi làm sao để tôi có thể thành công được khi mà tôi khởi nghiệp. So that's why sometimes I feel very sad for young people. Thế nên là nhiều khi tôi cảm thấy cực kỳ là buồn cho những cái người trẻ. They finish their grad degree. Người ta hoàn thành cái bằng cấp của người ta. They come to me. Người ta đến với tôi. Ken, I don't need money. Cái là tôi không cần tiền. I say hello. Tôi nói rằng ê, if you don't have money, you're going to live on your parents, right? Nếu mà bạn không cần tiền thì ai nuôi, ba mẹ bạn nuôi bạn à? You know, they think their parents got money. Và người ta nghĩ rằng là bố mẹ của họ có tiền. They don't need to do anything in life anymore. Người ta không cần phải làm cái gì ở trong cuộc sống của họ nữa. So there's a lot of talented people around. Và có rất là nhiều những cái người tài năng. But they don't understand how to align themselves to life. Nhưng mà người ta không có thật sự là hiểu về cái cách là để căn chỉnh bản thân ở trong cuộc sống. So the first level of attitude. Vậy thì cái cấp bậc đầu tiên của cái thái độ is the way we align ourselves in our feeling against the needs that we are in now. Đó chính là cái cách mà chúng ta căn chỉnh bản thân rằng là chúng ta đang ở đâu dựa trên cái nhu cầu thực tế của chúng ta. So that's why I always say, thế nên là tôi luôn luôn nói charity begins with ourselves. Cái từ thiện đấy nó cũng bắt nguồn từ bản thân mình trở đi. If we can't even do charity for ourselves, Nếu mà chúng ta thậm chí còn không có làm từ thiện được cho bản thân mình, how do we do charity for other people? làm sao để chúng ta làm từ thiện được cho người khác? Fine, if you have a lot of money, Ok, nếu mà bạn có nhiều tiền you can help the community. thì bạn có thể là giúp đỡ cộng đồng. So it is very important, as far as I'm concerned, I'm a very practical man. Vậy thì tôi là một cái người cực kỳ là cái việc là tôi cực kỳ là lành nghề tôi phải làm. I'm very realistic. Tôi cực kỳ là thực tế. That is life about. Đấy là cái cuộc sống. You want to do startup, you got to focus on getting the revenue in. Nếu mà bạn muốn khởi nghiệp ấy thì bạn cần phải đem lại doanh thu. If you don't have money, find the money. So simple, right? Nếu mà bạn không có tiền ấy thì đi kiếm tiền đi, đơn giản mà. Don't allow our ego to become the best of ourselves.
Đừng bao giờ để cái tôi ấy, nó trở thành cái cao nhất ở trong bản thân của mình. Ego can help us. Cái tôi có thể giúp chúng ta, It can also kill us. nhưng mà nó cũng có thể là giết chúng ta nữa. So be careful. Thế nên là hãy cẩn thận. Be aligned in the needs of our life. Thật sự là căn chỉnh đối với những cái gì, những cái nhu cầu ở trong cuộc sống của chúng ta. Ask ourselves in this 6 level of our life. Hỏi bản thân mình ở 6 cái cấp bậc này trong nhu cầu, trong cảm Where xúc. am I now? Chúng ta đang ở đâu? At what stage my business is in now? Vậy thì cái business của chúng ta nó cũng đang ở đâu nữa? Then you move accordingly. Thế nên là các bạn hãy di chuyển đúng theo nó. You decide what is how you're going to work. Bạn quyết định rằng là bạn sẽ hoạt động, bạn sẽ hành động, bạn sẽ làm việc như thế nào. Now this is our personality, yeah? Vậy thì đây chính là những cái mà chúng ta gọi là nhân cách, cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. Let's talk about character now. Bây giờ hãy thử nói về cái tính cách. Ken, you are the man of character. Hãy nói về cái bản chất. Bây giờ người ta thường nói rằng là Ken là bạn là cái người có cái tính cách tuyệt vời. If I come to you and say that, well, your character is very good. Và khi mà tôi đến và tôi nói với bạn rằng là cái tính cách của bạn nó tốt thật đó. What I mean? Cái điều đó có nghĩa là gì? Your mindset. Có nghĩa rằng là cái tư duy của bạn. Your personality. Cái nhân cách của bạn. And your value system. Và cái hệ thống giá trị của bạn. What is a value system? Vậy thì đâu là cái hệ thống giá trị? You know that we got two sets of values. Và bạn biết không, chúng ta có hai cái kiểu giá trị. One happens in the past. Một cái đó chính là nó xảy ra ở trong tương lai rồi. Nó xảy ra ở trong quá khứ rồi. That make up a person like you today. Mà nó làm nên cái con người như bạn ngày hôm nay. Yeah. So you realize that actually what happens in the past you can't change. Vậy thì mình mới nhận ra một điều rằng là những cái gì mà xảy ra ở trong quá khứ thì mình không thay đổi được. Due to your education. Ví dụ như là những cái gì về giáo dục đi. Your family upbringing. Những cái gì mà về gia đình của bạn. Your religion. Những cái tôn giáo của bạn. Yeah, the people that you mix around with. Những cái người mà bạn tiếp xúc với họ. Whatever happens, all the countries that you live in. Hoặc là kể cả là những cái đất nước mà các bạn đang ở. This is your value system. Đây là cái hệ thống giá trị. You can't change what happened in the past. Các bạn không thể nào mà thay đổi được những cái gì nó đã xảy ra ở trong quá khứ. And sometimes we look at people. Và nhiều khi chúng ta nhìn vào người khác. We always tell them. Chúng ta luôn luôn nói với họ. You are a man of principle. Bạn là cái người mà cực kỳ là nguyên tắc. It has got a lot to do with his value system. Nó là những cái gì mà chúng ta làm về những cái hệ thống giá trị. A person can make a lot of money. Cái người đấy có thể kiếm được nhiều tiền. But he used the wrong way to make money. Nhưng mà người ta sử dụng cái cách sai để có thể kiếm tiền. Bad character, for example, correct? Thì chúng ta gọi đấy là cái tính cách tồi. So it's not so much of how rich we are. Thì đấy là cái mà nó không hẳn là chúng ta giàu như thế nào. It is our value system that matter most. Mà là cái giá trị của chúng ta nó sẽ tạo nên. So you notice that when you want to help a person to be motivated. Vậy thì mình mới nhận ra một điều rằng là khi mà mình muốn giúp một cái người để có thể là có được cái động lực. You know that there's something that cannot change. That is his value system of the past. Vậy thì bạn biết được rằng có một số thứ nó không thể thay đổi, đó chính là cái hệ thống giá trị ở trong quá khứ. What is important is the belief of the future. Cái điều gì là quan trọng đó chính là cái niềm tin vào tương lai. Do they believe in themselves? Liệu rằng người ta tin vào bản thân họ? Do you believe even that Vietnam is going to be a good, powerful economy? Hay là họ có tin rằng là Việt Nam sẽ có thể có một cái nền kinh tế tuyệt vời? Do you believe in the products that you are selling? Hay là bạn có tin vào những cái sản phẩm mà bạn đang bán? Your leaders. Tin vào cái người leader của bạn. So belief is a very powerful source of motivation. Vậy thì cái niềm tin ấy nó là một cái nguồn sức mạnh rất là lớn. Your belief are linked to passions. Và cái niềm tin của các bạn ấy nó liên kết với cái đam mê. Passions is energy. Cái đam mê là tạo năng lượng. When you have positive belief over your future, your products and everything. Khi mà các bạn có cái năng lượng tích cực đối với sản phẩm, đối với tất cả mọi thứ. Energy cannot lie. Thì cái năng lượng của bạn ấy nó không thể nào nó nói dối được. Sometimes you meet a leader. Nhiều khi chúng ta gặp những cái người leader. You meet a salesperson. Mình gặp những cái người bán hàng. You can feel the energy. Mình có thể là cảm nhận được cái năng lượng. In the way he carried himself. Ở cái cách mà anh ấy thể hiện bản thân. Because he believes in whatever he does. Bởi vì anh ấy tin vào những cái gì mà anh ấy làm. And that is also confident, right? Và cái đấy nó cũng là cái sự tự tin nữa. So you realize that actually when you go to training, when you go to, a religion
when you go to a big seminar, when you are listening to someone, Vậy thì hãy nhớ rằng đầu tiên khi mà các bạn đi đến hội thảo, khi mà các bạn đi đến những cái sự kiện, khi mà các bạn lắng nghe bất cứ ai đó, and even today, every morning you listen to people like me. hay là kể cả là ngày nay mỗi sáng bạn lắng nghe với những cái người như là tôi. I know that I will never able to change that value system of the past. Tôi biết rằng tôi không thể nào mà tôi thay đổi được cái hệ thống giá trị ở trong quá khứ của bạn. What I need to do is to make you believe in your future. Vậy thì những cái gì mà tôi cần phải làm đó chính là tôi phải khiến cho bạn tin vào cái tương lai. Make you believe that today is going to be a better day. Khiến cho bạn tin rằng là ngày hôm nay là một cái ngày tốt hơn. Help you to believe that as a Vietnamese, there's a lot of opportunity out there. Và để cho bạn nhận ra rằng là cái người Việt Nam có quá nhiều cơ hội ở ngoài kia. Go for it. Đi và nắm bắt lấy nó. Don't ever give up. Đừng bao giờ bỏ cuộc. In a crisis, there's opportunity. Ở trong khủng hoảng thì nó cũng đều có cơ hội. Top people in life always look for opportunity during crisis. Những cái người mà đứng ở trong đỉnh cao ấy, thì người ta luôn luôn là tìm kiếm những cái cơ hội ở trong khủng hoảng. Because there's no competition or lesser competition. Bởi vì là như ở trong những cái khủng hoảng như thế thì không có đối thủ, có ít hơn những cái sự cạnh tranh. So this is a character of a person. Thế nên là đây là cái tính cách và cái bản chất của một người. You'll find that characters of a person has got a lot to deal with the belief and the values of the system of the person. Mình mới nhận thấy một điều rằng là đây là những cái gì nó thuộc về cái hệ thống giá trị và cái niềm tin của một người. Are you all okay so far? Liệu rằng đến thời điểm hiện tại các bạn có đang ok không? If you are good, give me a high five, please. Và nếu mà ok thì high five với tôi. Very good. Now, remember, we got to have a right characters. Hãy nhớ rằng là các bạn cần phải có được cái bản chất, cái tính cách thật là tốt. When I keep saying that we can become a millionaire, khi mà tôi nói rằng là bạn có thể trở thành triệu phú, your character makes a lot of difference. Cái tính cách ở đây nó làm nên rất là nhiều những cái điều khác biệt. To become a man of character, để có thể là trở thành một cái người tốt, mindset, personality is very key. Thì những cái như là tính cách, như là bản chất cực kỳ là quan trọng. Your belief of the future, những cái niềm tin ở trong tương lai, creates the energy around you. Nó tạo ra cái năng lượng ở xung quanh bạn. And this is the kind of people that you must mix around with. Thì đây chính là những cái người mà các bạn nên tiếp xúc với họ. And what happens next? Once you have everything, mindset, personality, character. Vậy thì khi mà các bạn có cái gì, các bạn có cái nhân cách, có cái tính cách rồi thì cái tiếp theo nó là cái gì? The last one is your objective. Cái tiếp theo ấy, nó chính là cái mục tiêu của bạn. What is the reasons that you live? Đâu là cái lý do mà bạn sống? What is our visions in our life? Đâu là cái tầm nhìn của chúng ta ở trong cuộc sống? Right. How is it that you wanted to, what you want to achieve? Đâu là cái điều mà bạn muốn đạt được? When I was young, I want to be a millionaire. Khi mà tôi còn trẻ thì tôi muốn trở thành triệu phú. And as I grow older, và sau đó là tôi già hơn, tôi già đi. I have a lot of successes in my life. Và sau đó là tôi có được cái sự thành công ở trong cuộc sống rồi. I've taken a lot from the community. Tôi nhận được rất là nhiều từ cộng đồng. Now maybe I feel that I must give back. Và bây giờ tôi cảm thấy rằng là tôi cần phải cho lại. So objective in our life changes along the way. Thế nên là cái mục tiêu của tôi ấy, kể cả là mục tiêu của chúng ta ở trong cái cuộc đời, nó luôn luôn nó thay đổi theo cái giai đoạn. Just as like your emotional needs driver your needs. Nó giống như kiểu là nhu cầu thúc đẩy cảm xúc vậy. Your belief changes. Nhưng cái niềm tin của các bạn nó thay đổi. So is your objective. Nó đưa ra, nó cho chúng ta thấy được cái mục tiêu của chúng ta. Do we set goals? Liệu rằng chúng ta có thiết lập mục tiêu hay không? Do we have a visions in life? Liệu chúng ta có cái tầm nhìn ở trong cuộc sống hay không? If you don't have a goal, nếu mà chúng ta không có cái tầm nhìn, chúng ta không có cái mục tiêu, anywhere goes, thì nếu mà chúng ta không có một cái đích đến mục tiêu ấy, thì chúng ta có thể đi khắp nơi, đi mọi cái nẻo đường. When you're a person without a direction, nếu mà cái người đấy người ta không có một cái định hướng, somebody come along, thì khi mà một người nào đó người ta đến, they'll push you left, they'll push you right. Người ta có thể là kéo bạn đi thế này, người ta có thể kéo bạn sang trái, kéo bạn sang phải. Sometimes they manipulate your life. Nhiều khi là người ta thao túng cái cuộc sống của bạn. Yeah, they want to control you. Người ta muốn kiểm soát bạn. Because you don't have an objective in life. Bởi vì là bạn không có cái mục tiêu ở trong cuộc sống. We must have a clear objective. Bạn cần phải có được một cái mục tiêu rõ ràng.
And that's the reason why we are always talking about how to make our day productive. Thì đấy là cái lý do tại sao chúng ta luôn nói về cái việc là làm như thế nào để chúng ta khiến cho cái cuộc sống của chúng ta nó luôn, cái ngày của chúng ta nó luôn luôn là nó có hiệu quả. Why do we plan? Tại sao chúng ta lại cần phải làm kế hoạch? Because we need the directions to Bởi vì là follow. chúng ta cần phải có cái định hướng để follow. So you realize this. Vậy thì bạn mới nhận ra cái điều này. With a clear objective. Với một cái mục tiêu rõ ràng. When you respond to a situation and take action. Khi mà chúng ta phản hồi với cái tình huống, phản hồi với và chúng ta hành động. You know the reason why. Chúng ta biết lý do tại sao. Because you have a clear objective. Bởi vì là các bạn cần phải có được một cái mục tiêu rõ ràng. And because you have a direction. Và bởi vì là bạn có cái định hướng. You know why you are taking certain actions. Thì bạn biết được rằng là tại sao bạn lại có một số những cái hành vi nhất định như thế, hành động nhất định như vậy. And that is how it creates a certain response and actions in our life. Thì đấy là cái cách mà chúng ta tạo ra được những cái phản hồi cũng như là những cái gì ở trong cuộc sống, những cái hành động trong cuộc sống của chúng ta. So in short, vậy thì nói một cách tóm tắt, how you respond to life. Các bạn phản hồi với cuộc sống như thế nào? It is a choice. Nó là cái sự lựa chọn của bạn. It is your emotional needs driver. Nó là đầu tiên ấy, đó là cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc của bạn. What are you needing now? Các bạn đang cần cái gì? That drives you crazy every day to chase after. Mà nó thúc đẩy các bạn mỗi ngày. What is your beliefs and your value system? Và bên cạnh đó đâu là cái giá trị và cái niềm tin của bạn? Yeah, what is your values? Đâu là cái giá trị? Are you very clear with it? Liệu rằng là các bạn có rõ ràng với cái điều đó hay không? Do you have an objective in life? Hay là liệu bạn có một cái mục tiêu ở trong cuộc sống? That is what attitude is about. Thì đấy chính là cái thái độ của chúng ta. And when we have all these mindset, attitude that made up of your needs driver to your belief and your passions, your value system and your visions in life. Vậy thì khi mà các bạn có được, đầu tiên là cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc, các bạn có được cái hệ thống giá trị, niềm tin, và cái tiếp theo đó là một cái đích đến, cái mục tiêu trong cuộc sống. It gives you a response. Nó đưa cho các bạn một cái sự phản hồi. It helps you to take actions. Nó giúp cho các bạn là có thể hành động. It gives you the reason why. Nó đưa cho các bạn cái lý do tại sao. It gives you the right energy. Nó đưa cho các bạn cái năng lượng đúng. And all these things that you have. Mà tất cả những cái mà các bạn có này will affect the opportunity around you. Nó sẽ ảnh hưởng đến những cái cơ hội ở xung quanh bạn. Will help people to follow you. Là những cái mà nó sẽ ảnh hưởng đến những cái người mà follow chúng ta. That's the reason why attitude is everything. Đấy là lý do tại sao thái độ là tất cả. And I hope that today you enjoy my session. Và tôi hy vọng rằng là ngày hôm nay các bạn thật sự là tận hưởng cái bài học của tôi. What is the system behind an attitude? Đâu là cái hệ thống đằng sau cái thái độ? What will make you create the right energies to attract people? Và đâu là cái mà nó tạo ra cái năng lượng cho bạn để có thể là thu hút được đúng người? As you attract success, và các bạn, đâu là những cái đối với bạn để các bạn là có thể là thu hút được những cái sự thành công? As you attract opportunity in your life. Và nó cũng giống như kiểu là các bạn thu hút những cái cơ hội ở trong cái cuộc sống của mình. Thank you very much. Và cảm ơn các bạn rất là nhiều. And make sure your today is even a better day. Hãy đảm bảo rằng là ngày hôm nay là cái ngày còn tuyệt vời hơn ngày hôm qua.